Chân trời mẹ, Văn Công Hùng. Mẹ mất rồi mới thấy mình già, không còn nơi để dựa. Những buổi chiều hoang hoải, ngóng vào đâu. Mất mẹ rồi mới nhận ra mình ích kỷ, bao nhiêu năm ỉ lại. Tấm lưng như dấu hỏi, mẹ chống thời gian để đợi ta về. Ta về, dăm câu có khi còn sẵn. Mẹ rộng lượng cười, ta nhào đi bù khú. Khuya về, mẹ lại bối rối. Mẹ chưa nhờ ta điều gì, kể cả giặt cái khăn. Con mắc nợ mẹ không là chủ nợ, chỉ chú mèo già chứng kiến mẹ buồn thôi. Những cuộc con đi giữa nóng lạnh cuộc đời, mẹ buồn bút ruột, còn tung tẩy chữ, có chữ nào rơm rớm mẹ đâu. Khi thấy mẹ cô đơn, con cũng vào thì sấp bóng, vô định gợn người cát trắng, mẹ nằm hun hút gió hàng dương. Giờ thấm nghĩa mồ côi, con đã non 60, những buổi chiều ân hận, chân trời mướt mài, cát bay.